Thóc là người nổi tiếng, rất nhiều anh chị quý Cu Thóc. Thì đấy, mời lên phòng hát karaoke thì dự sinh nhật để hát cho các anh chị một bài. Thì vừa mới vào xong, thì là hát được một bài thì các anh các chú vào kiểm tra thì thử ma túy thì Cu Thóc không chơi, còn các anh chị kia thì chắc là có. Cu Thóc không gì thì các anh cho về thì mấy cái page hóng rồi các page nó tranh thủ nó đăng ảnh lên để câu view câu like, chứ Thóc mà phạm tội thì ai tha. Cảm ơn bạn Lương Trương nhá. Thế thì bán 2 tỷ đi thì bán được ngay. Quách My chào em nhá. Chào bạn Trịnh Vân. Ok, chào tất cả mọi người rồi. Nhiều người. Tí chụp người ta luôn xem. Cảm ơn bạn rồi nhanh quá định đọc tên của bạn nên chào bạn, nhưng mà các comment các bạn vào đông đâm ra là ok. Bạn Lam Pha nhá. Tuấn Còi TV chào bạn. Ok, Tuấn Nguyễn nhá. Đó, đấy là những cái gì mà các bạn rất là đi hát karaoke và sử dụng ma túy trong quán hát, một nhóm đối tượng vừa bị lực lượng công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt giữ. Qua kiểm tra phát hiện tại phòng 5 tầng 2 cơ sở kinh doanh karaoke H2 có địa chỉ tại phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên, có 9 đối tượng gồm 5 nam và 4 nữ có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ một đĩa sứ màu trắng, trên mặt đĩa có bám dính chất tinh thể màu trắng. Các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp đã sử dụng. Kết quả test nhanh cho thấy có 8 trên 9 đối tượng dương tính với ma túy. Các đối tượng này đến từ các tỉnh Thanh Hóa, Bắc Ninh, Quảng Ninh và Vĩnh Phúc. Hiện công an thành phố Phúc Yên đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.